Hello everyone. Hello everyone. Today we will be discussing about how to create a web application ASP.NET MVC to create a electronic commercial website, something like this one. So in order to get the template, you can go to the Google search. You hit the Electro free HTML template. Trong buổi ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận về làm thế nào để các bạn tạo ra một cái trang web mvc.net bắt đầu từ đầu, được chưa? Thì các bạn lên Google có chữ Electro Free HTML template, chúng ta sẽ ra được một cái trang web, được chưa? TheThemeWagon.com đây. Thì đây các bạn chỉ việc cung cấp email address và sau đó chúng ta có thể lấy được cái link này. So all you need to do is provide your email address, then they can send you the download link. You can start download from there. And here is the demo for the website. This is very good, I think. Đây là một cái trang web khá là hay. Đây là cái phần front end. This is a front end website, so we can start coding this front end. And for the back end, we use another template. Với trang admin chúng ta sử dụng một cái template khác, các bạn gõ chữ w3 school ở đây. So you go to the w3school.com and then you go to the w.css. Các bạn vào trong w3.css này. Chúng ta sẽ có một số các cái theme template ở đây. Các bạn dùng cái template nào cũng được. So you can use any template you want. So this is an simple example, right? You can go to the w3 css template. And then from there you can see some template that you like. For example, which one may be good right here. Cái template nào mà các bạn có thể cảm thấy là mình có thể sử dụng được, được chưa? Thì sử dụng được thì ở đây mình sẽ chọn lấy một cái đi. Chọn lấy một cái template nào trông nó sáng sủa một chút. Maybe this one. Okay. Có thể maybe we can select this one as a template. This is very compatible to the Bootstrap admin, but this much lighter. Cái template này cũng ổn đấy. So với Bootstrap thì nó nhẹ hơn rất là nhiều. Chúng ta sẽ sử dụng cái template này. Yep. Okay, so we have two templates here, one for the front end and one for the back end. We will start from the scratch. Chúng ta có hai cái form mẫu ở đây rồi, một cái dùng cho phần back end, phần admin ấy, và một cái dùng cho trang ngoài. Chúng ta sẽ bắt đầu từ đây. The first thing you need to do is to open the Visual Studio 2020 or 2019, it depends on the version. So I prefer 2020 here. Các bạn mở Visual Studio lên, chúng ta sẽ bấm vào cái Create a New Project. Visual Studio 2019 cũng được, 2022 cũng được, giống nhau thôi. So you create a new project. From this one, you search for the web, and then you select the ASP.NET Core Web with Model View Controller. We prefer to use this one. Các bạn chọn cái Model View Controller ASP.NET Core, được chưa? Chúng ta sẽ thực hành cho mô hình Model View Controller. Then you name the application. Let's see, Electro MVC. Okay. Let everything left default over there. Location, you can specify the location if you want to. Các bạn có thể chọn cái location, cái folder trên đường dẫn của các bạn để chúng ta tới đây cái mặc định. Then next, right here we select the Net Framework 7.0 standard term support. That's default. Everything leave default there. Sau các bạn chọn để mặc định tất cả những thông số còn lại. Yeah. Okay. Then we have to wait for a few minutes. Các bạn chờ một chút. Before doing anything in your application, the first thing you have to do is to check if there is anything wrong with the application, right? Trước khi các bạn chạy bất kỳ làm một cái phần code ở bất kỳ tiếp theo, các bạn phải chạy chương trình trước xem nó có vấn đề gì không đã. Nếu nó không có vấn đề gì về mặt cấu hình hay về mặt kỹ thuật, chúng ta mới làm những bước tiếp theo.
Okay, we have to wait for a few minutes for the first time the application is initialized. Okay, everything's fine, everything is good, right? Everything is good, so we can start from here. Mọi thứ vẫn ổn, không có vấn đề gì cả. Chúng ta bắt đầu từ đây. Yeah. Thì để chạy cái chương trình này, đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu làm từ cái phần user trước. So the first thing we have to do for this application, we will move to the back end. We will create the back end first. Okay. So for the backend, for the backend right here, we will create a template for this one. We have front end and we have back end, right? First, we will create the layout for the back end. So you need to do to go to the view, go to the share folder. Right here we have front end. We have right here we have the layout for the front end. Ở đây chúng ta đã có giao diện ở phần trang chủ rồi. Cho các bạn tư lệnh mặc định này. Chúng ta tạo thêm một cái phần giao diện cho cái phần admin. Yeah. We create the layout for the backend. You go to the share folder. You add new view. Các bạn vào phần share folder có thể bấm vào cái phần phần view. Let's see. Okay. Razor view, right? We go to the razor view. Let's see if I understand it correctly. New scaffolder item, right? Okay. This is same thing. You can go to the layout. This is the layout, right? We can create a new share layout, new item. You go to the let's see, this razor view share layout. No, okay. Sometimes I forget how to add it. How do you create a new view right here, and you name it view. This is a page layout. View name. You create the admin layout. Okay. You edit. Các bạn chọn một cái layout, các bạn để là dạng gì ạ? Admin layout đây. Let's see what we have here is a CSS. It's not important. So we have layout here, right? All we need to do is to copy the layout here from the CSS. If you try it by yourself, and here is the HTML code for the layout. Let's copy everything from here. Các bạn copy toàn bộ những cái phần ở phần này, bạn paste vào đây. Yep. Okay. Okay, let's see. This one from the internet. Okay, it should be problem. Cái này đường dẫn từ internet thôi, không cần phải đường dẫn cục bộ. Yeah. Right here we will have to make a render body. So we have to remove something and add render body onto it. Ở đây chúng ta cần phải xóa ra một số các cái phần và thêm một thể render body vào. Yeah. We have to remove. I prefer to remove almost everything. We remove this one, and we have render body. Okay, that's good. Now we want to test the layout. This layout, you can go to the controller, you add another controller here. Các bạn vào controller, bạn add một cái trình điều khiển mới. Yeah, add controller. For now, add a home controller. You
add admin controller. Yes, các bạn tạo một trình admin controller. From here, generate a view, add a view for the index. Right, we have razor view here, and then we use layout from the share folder. You have the admin layout. We inherit from the admin layout. So chúng ta kế thừa từ cái layout là admin layout. Tất cả những gì chúng ta cần làm là khi mà chạy vào cái admin này thì nó phải ra được cái layout của admin. Yeah. So every time when we create something, we have to test it first, right? And then we run. We expect that when we provide the controller for the admin right here, admin, we will see another admin layout. Okay, that's good. Here is the admin layout. Okay, here is the default, right? So we can add another option here, such in case we don't need to manually enter the controller. Chúng ta có thể tạo ra một cái đường link đến cái phần admin trong trường hợp chúng ta không có muốn phải gõ bằng tay. We go to the layout. We go to the layout from here. We have privacy. We copy this one. Chúng ta copy cái này, paste xuống và sau đó chúng ta chọn cái gì ạ? Chỗ này nó là admin. Here add controller is admin. Controller chúng ta để là admin, đây action chúng ta để là index. With ASP.NET action is index, right? Okay, let's go test it again. We have admin here. Okay, we have admin layout. Admin layout. Okay, and when we from admin layout, if you want to go back to the home page, we create another navigation for the home page. Right? Admin layout, view, overview, home page. We create another one from here. Welcome, Mike. This one, maybe. No, overview. You can copy this one, or you can change this, right? Home page, right? From right here, we provide home. That's all. And then we can go back and forth between admin and the home page. Chúng ta có thể quay điều hướng giữa admin với trang chủ của chúng ta. Here is the admin, right? And here is the home page. Okay, that's good. The first thing we need to do is to create a user, so they can log in, log out, or even we can create a product first. That's fine, whatever you want to. For the simplicity, I will create the user controller. Chúng ta sẽ tạo ra một cái user trước cái đã, cho phép người dùng có thể đăng nhập vào cái trang admin. Here we can close something. We can close this. Chúng ta có thể tắt bớt một chỗ cái này đi được rồi. In order to create the user controller, in this tutorial, I will go with the course first design. So you all you need to do is to provide the model. So trong phần này chúng ta sẽ tiếp cận theo hướng course first, được chưa? Chứ chúng ta không tiếp cận theo hướng database nữa. Bởi vì trong cái database, khi mà chúng ta thay đổi một trường rất là vất vả. Yeah. So we need to create a class, user class. Right. Okay. We have user class. This will manage the user, app user interface. Chúng ta tạo một cái lớp class user, được chưa? Trong cái phần này chúng ta sẽ bắt đầu tạo ra một số cái trường. In this class we create some property. First public, right? We have public in user ID, right? Right here we have get set. Okay. Similarly, we what do we have?
Right, we have this one, public user string. We have username. Right, we have get and set. We have public string. We have user passwords. Get and set. Okay, and then username. We have user email. mm, Public string. User email. Okay, get and set. And then we have public string users roles. User roles mean user maybe administrator or normal customer. Thì chúng ta tạo ra một cái số trường user ID này, username này, email này, mật khẩu này, role nó có thể là người dùng thông thường hoặc là admin, được chưa? Chúng ta tạo luôn ở đây. Here we have annotation. Let's see. From here, I just want user ID to be the primary key. Mình muốn là trong cái dùng ở key này thì nó chính là cái primary key của chúng ta. We use the system component annotation. Chúng ta sử dụng cái system component annotation này để cho chúng ta biết rằng là đây là cái trường ID. Okay, username, user email, user password, and user role, and that's all we need for the user. So you can add more information, right? Right here we see there's some underline. Some we want to fix this, declare nullable. So, we have multiple way to fix this, right? Add the question mark after the string, right? Question mark right here, meaning that is allowed null value. Just to make sure that it's work. Okay, that's all. Ok, trong cái phần này các bạn đã tạo ra mà các bạn đã khai báo một cái gì ạ? Một cái trường username, user ID, cái này email, password, role. Mình muốn là chúng ta toàn bộ những cái phần này nó đều là cái trường none không phải empty, được chưa? We want all of this field to be required. Okay. This is required. This is required. So require means user have to enter data. Okay, that's all. Let's see. Let's see. Make sure. And then let's see. We have string. When we want to set. Let's see if we what happen if we not do if we finish everything here. Okay, we have user, right? So all we need to do is to create the controller for it. So from here you can create a controller for user using with view and using entity framework. Sau bước này các bạn sẽ phải tạo cái controller cho cái này. Chúng ta sẽ sử dụng các cái hàm sinh ra tự động chứ chúng ta không muốn viết bằng tay. Yeah. Controller, and then you model class. From here you specify model class to be the user class right here. User class. Các bạn chọn model lúc này nó là user, được chưa? Thì lúc này nó sẽ tự động nó sinh code ra cho chúng ta. For the data context class right now it is empty. Okay, so we have to add the data context class. Các bạn cần phải tạo cái context class. Thì ở đây khi bạn cần add thì đây nó sẽ tự động cho chúng ta tự động tạo cái database context class. So it will automatically add the name of the context class, data context class for you. You don't need to do anything. Hit the plus sign. Right here, user controller satisfy admin layout. We want to manage user, so we can inherit. We use the admin layout. Okay.
các bạn chờ một chút. Let's wait a few minutes. Most of the time when we are creating this application, so meaning that I just want you to minimize coding. I don't want to type a lot of code. Tôi không muốn là chúng ta cần phải gõ code quá nhiều. Chúng ta copy càng nhiều càng tốt. What happens if we stop here and we run the application? Admin, and if we hit the users controller, right, you will get an error. Khi mà các bạn chạy thẳng tới này, các bạn sẽ có một cái lỗi. Error meaning that you cannot access to the database, right? Everything is a model. It's trying to access the database, but it's not. Các bạn đó, cái này đang lỗi là chúng ta không truy cập đến cơ sở dữ liệu. Cái này nó chỉ là trên mô hình thôi, chúng ta không có cơ sở dữ liệu và bây giờ chúng ta cần phải truy cập vào cơ sở dữ liệu, được chưa? So the next step is to migrate to generate a database that contain the users table. Cái bước tiếp theo đó là chúng ta cần phải tạo ra một cái gì ạ? Cái bảng cơ sở dữ liệu mà nó chứa cái thông tin này để nó có thể thêm vào. SQL, you open the Visual Studio, SQL, Visual Studio, SQL, Visual Tool Management Tool, SQL Management Tool, Management Studio. Oh man. Let's open the SQL Server Management. You open the SQL Server Management. Các bạn mở cái SQL Server Management Studio lên. Chúng ta sẽ phải cung cấp cái thông tin về server. So we have to provide the server information for the application in order to connect to the server correctly. Các bạn cần phải cung cấp thông tin. Hiện nay chúng ta chưa có bảng cơ sở dữ liệu nào. Right now we don't have any database, right? We have to create a database first. So I will name it electro database. Các bạn, tôi sẽ tạo một cái database tên là electro ở đây. Electro database. So the database is empty right now. No table, right? Okay, then we go back to the application. Chúng ta quay trở lại cái ứng dụng. Giờ các bạn vào application setting này. And you open the application settingization file. Right here we have the connection string. You have to modify it. Các bạn cần phải thay đổi nó. Thì and then you go to the server and right click on the property. Các bạn cắm chuột phải vào đây. Copy cái này được chưa? Copy the name of the server and then replace this one, right? Thay thế cái đoạn này, được chưa? And the database name, tên của server, tên của database cũng phải thay đổi, là electro, right? The database name right now is electro. Okay. So if we start here, what happened? Is this running? Let's give it a try, right? Chạy chưa? Dạ, có chạy hay không chúng ta thử. No, it's not working, right? Login failed, is not trusted. So, if you have something like this, just copy this one. Nếu như các bạn gặp một lỗi tương tự, copy cái này lên trên này. So they will provide a lot of solution for this issue. So one solution, I found it in number 26. Just copy this one. Có một cái này, các bạn copy lấy cái này. Bạn sẽ paste nó vào đây. You paste the solution here. Okay. Okay.
is running. I'm not sure. Chạy chưa? Chủ chắc. Dạ. Chúng ta cùng xem. Cái phần này tưởng thực ra là cái vấn đề tôi có thể fix ngay từ đầu, được chưa? Nhưng mà tôi không muốn fix. Ở đây nó invalid object name. Right here we have we see the SQL exception. There's no object name user here, right? Table trong cái bảng này chúng ta không có một cái bảng tên là bảng user. If you click this table, you see that no table named user, right? So the next step is to mapping the user table. So you can create by hand, but I don't want to create by hand. So from the Visual Studio, you open the package, manager console. Các bạn mở cái package manager console lên, and you type add migration, right? We have init users table. Enter. Các bạn gõ chữ câu lệnh add migration và đằng sau này các bạn đặt tên là cái gì cũng được. So here is a migration. It will create a table user for us, right? But this one, in the table user, you see that they create a new table with username, identity, right? Int, table column username. Now, and varchar max. Do we want max? I don't know. I don't think we need a max here. We only provide 50. 50 chúng ta giảm lại trong được 50 thôi, nhiều quá nó sẽ bảng nó không tối đa. Yeah. Okay. Okay, and after we add migration, we need to update the database, right? Update database. Các bạn cần phải update cái bảng cơ sở dữ liệu. Lúc này các bạn có chữ update gạch ngang database, hit enter, and then you hit enter. So it will run this SQL command. It will run this one. So when you go back to the database, you refresh it. Các bạn quay trở lại cái bảng dữ liệu. Lúc này các bạn sẽ thấy bảng user đây, được chưa? We can see the user database column with 1, 2, 3, 4, 5 field, 5 columns, right? I think everything is good right now, so we can check our application again, right? Chúng ta có thể kiểm tra một lần nữa. User, right? User controller. This is good. Right now, hold on. You create a new user, right? Username admin, user email admin, Gmail, password 1, 2, 3, 4, 5, 6, and admin user administrator. Chúng ta sẽ tạo một cái người dùng tên là admin, email, mật khẩu, role tức là vai trò là administrator. Okay, hit create. Okay, everything's good. We go back to the database and check if the user has been inserted or was inserted, right? We select top 1000. Oh, okay, everything's good here. Okay. Okay, we create another username for testing. Chúng ta tạo thêm một cái username nữa để vào mục đích test sau này. Yeah. We name it customer. Chúng ta đặt tên là customer. Email customer gmail.com. Password 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6. Và hôm nay nó gọi là customer. User customer. Whatever name you like. Tên gì cũng được. Tạo ra một cái. Rồi chúng ta có 2 username rồi. Bây giờ công việc tiếp theo chúng ta sẽ làm cái gì ạ? Đổi tên lại một chút chỗ này nữa. Đổi tên. So we can stop from here. It works well, right? The next step is to create a user login form, so user can log in, right? User login form. Let's see from the user controller.
right? Let me see, do I need to create another one? Okay, I just want to create a unseen user get right here. We have detail, right? We have detail right here, meaning that we can find the user, first user. Okay, if user found not fail. Okay, that's maybe good. We need to create a user login detail. Okay. No, I just want to put in another file. Maybe let's see, user account manager. Right? Okay, account manager. Because the user controller will be used for the administrator purpose. Nên chúng ta sẽ tạo ra một cái controller khác dùng để cho việc đăng nhập thôi. Có thể cái user này chúng ta để cho cái phần quản lý, sau này chúng ta dễ xử lý. Yep. Create an empty one. This time I name it account controller. So by the account controller, so here is the account controller. So let's see, from there we create a login. Okay. So for login, return default view. From here I create a view for the login. Razor empty, so I can inherit, kế thừa một cái form mẫu nào đó chẳng hạn, hoặc là có thể tạo ra một cái form login riêng cũng được. Kế thừa nó đi. Let's see, offering I use the template from the default. You can use any template you want. Ở đây chúng ta tạo ra một cái template là layout, default là layout bên ngoài. Yeah. Okay. Now we'll come back to see if we have any interesting form. Chúng ta xem có cái form nào dùng được ở trên này không. Routing partner form model code. Let's see. Demo W code model tooltip. Let's see. Oh, right here. We have the input form. Right? We have name, we have email. Good.